Vâng, xin chào anh em. Chào mừng mọi người đến với kênh Anh Em Đàn Sét. Thời gian vừa qua mình đã đăng tải rất là nhiều các cái clip chia sẻ về các kỹ thuật về gai và các cái mặt vợt phản xoáy thì đã nhận được phản hồi rất là tích cực của rất là nhiều anh em. Có nhiều anh em cũng có comment hoặc là nhắn tin cho mình là muốn là tìm hiểu về các cái kỹ thuật cũng như là tính chất của cái mặt vợt anti. Thì trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm một cái clip để chia sẻ cho mọi người về tính chất của mặt vợt anti và các cái kỹ thuật của nó nhé. Mình cũng xin phép được giới thiệu một chút là cái mặt vợt anti cũng là một trong những cái mặt vợt giúp cho mình có được cái thành tích thi đấu rất là tốt ở giải vô địch quốc gia năm 2023. Ở trong giải đấu đó thì mình cùng với đồng đội đã vào đến tận vòng tứ kết và để thua trước đội tuyển Hà Nội. Trong giải đấu đấy thì mình cũng đã thắng được rất là nhiều các cái vận động viên có đẳng cấp kiện tướng như là Lê Đình Duy hoặc là vận động viên Bùi Hữu Huy, Huy Cắt của đội tuyển Hải Dương. Và mình có một cái trận thi đấu rất hay với vận động viên Nguyễn Anh Tú, Tú Mẩu. Và năm đó thì Tú Mẩu vô địch đơn nam. Thì mọi người có thể theo dõi ở trên kênh Làng Sét Bóng Bàn hoặc kênh Lâm Làng Sét để theo dõi lại những cái trận đấu đấy của mình nhé. Trong clip ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho anh em về tính chất của mặt vợt anti. Ở đây là mình có hai cây vợt và đang được lắp hai mặt vợt anti mọi người nhé. Đấy, hiện nay thì anti thì cũng chỉ có hai loại thôi. Đó là anti theo thế hệ cũ, là anti những cái dòng anti nó là cao su, mặt vợt nó sẽ trơn. Anti thì đương nhiên là bề mặt sẽ là trơn rồi, nhưng mà mặc dù nó là bề mặt trơn, tức là gần như không có ma sát, nhưng mà nó vẫn sẽ có một cái độ ma sát nhất định. Thì những cái anti đời cũ ấy thì thường nó là mặt anti cao su, tức là nó sẽ vẫn nảy như này. Đấy, nó vẫn sẽ nảy một chút. Đấy, để cho chúng ta dễ đánh, dễ kiểm soát. Còn cái mặt vợt anti mà mình sử dụng để thi đấu trong nhiều năm vừa qua, đó là mặt anti đời mới hay còn gọi là anti nhựa. Thì nó sẽ rất là xịt. Đây, nó rất là xịt như này. Mọi người thấy không? Bóng nảy lên là tụt ngay. Đấy, thì ngoài những cái kỹ thuật của anti như quẹt rồi là đẩy thì nó còn có những cái kỹ thuật tương tự như gai. Và đặc thù của cái dòng mặt vợt anti này đó là kỹ thuật chop block trong bàn. Ở phần sau thì mình sẽ trình bày cho mọi người theo dõi. Và chúng ta hãy cùng đi tiếp đến phần tiếp theo của clip nhé. Vâng, như ở phần trước mình nói với các anh chị em, đó là mặt vợt anti thì sẽ có hai loại. Đầu tiên là đây là cái dòng mặt vợt anti cao su nha mọi người, anti power. Đây là một trong những cái dòng mặt vợt anti với cái tuổi đời khá lâu năm và cũng là một trong những dòng anti huyền thoại đấy. Thì nó là anti cao su này mọi người này. Đấy, thì cái bề mặt nó là bề mặt cao su, nó sẽ hơi mềm một chút. Nó sẽ là tương tự với cả một cái mặt mút mềm, một mặt mút mềm mà bề mặt là trơn. Đấy, nhưng mặc dù là bề mặt trơn nhé, nhưng mà nó sẽ vẫn có một chút cái độ ma sát này mọi người này. Chứ quả bóng không thể trơn tuột như này được. Đấy, nhiều khi là như những cái mặt gai chế là chúng ta để quả bóng chúng ta miết này một cái là nó không có độ dừng lại. Chứ đây kể cả như mặt anti thì nó vẫn có độ dừng lại này mọi người này. Đấy, chứ nó không trơn tuột một cái. Đấy, thì cái dòng anti cao su này rất là dễ đánh và dễ chơi. Nhất là cho những cái người mà mới chuyển từ mút sang nhé mọi người. Những anh chị em mà muốn chuyển sang anti ý, thì nên bắt đầu với những cái dòng anti cao su như này. Và điển hình là dòng anti power. Đấy, thì nó sẽ rất dễ chơi và rất dễ kiểm soát. Với những cái kỹ thuật đặc thù của anti thì mình sẽ trình bày ở cái phần sau cho mọi người nhé. Vâng, và tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu cho các anh chị em là đây là cái dòng anti thế hệ mới. Nó là anti nhựa nhá. Thì cái miếng anti mình sử dụng ở đây là miếng anti ABS. Thì với cái miếng anti này là mình đã thi đấu rất là thành công và có một số những cái thành tích nhất định ở các cái giải đấu quốc gia cũng như là một số giải đấu phong trào. Đấy, thì cái mặt vợt anti này, cái đặc điểm của nó là anti nhựa nha mọi người. Đấy, thì cái bề mặt của nó sẽ sờ vào nó sẽ cảm giác như là cái miếng nhựa, nó sẽ hơi cứng một chút. Và thứ hai là cái dòng anti này ấy, là đa phần nó sẽ có sẵn cái lớp dính này này. Mình sẽ dán vào cốt vợt một lần luôn và đánh đến lúc hỏng. Chứ nếu mà mọi người bóc ra dán lại nó sẽ bị gãy nhựa đây. Ví dụ như cái anti này của mình là mình đã dán ở một cái vợt trước rồi. Và đây là mình dán lại thì nó bị những cái đường gấp này là những cái đường như kiểu cái vết nhựa bị gãy. Đấy, thì đấy là cái đặc điểm của cái dòng anti đời mới. Và thứ hai là cái mặt anti này nó rất là xịt mọi người ạ. Đấy, gần như là quả bóng khi mà đập vào cái mặt anti này nó sẽ giảm hết lực, nó sẽ không nảy. Do vậy là cái dòng anti này nó sẽ có thêm những cái kỹ thuật đặc thù giống như là mặt vợt gai không có ma sát ấy, nó sẽ block và nó sẽ giảm được những cái quả bóng rất ngắn ở trong bàn. Đấy,
Ngoài ra thì cái độ trơn của mặt anti này nó cũng lớn hơn cái mặt anti đời cũ, mặt anti cao su. Đấy thì chúng ta thấy là gần như bề mặt nó trơn nhiều hơn, thì nó sẽ thực hiện những cái kỹ thuật quẹt hất, nó sẽ gây được cái sự khó chịu hơn, nhưng đồng nghĩa với việc là nó sẽ khó đánh hơn. Và khi mà chúng ta thực hiện những cái kỹ thuật của anti là chúng ta sẽ phải vào lực tay rất là nhiều. Đấy, thì đấy là hai cái dòng anti phổ biến. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng đến với phần tiếp theo nhé. Mình sẽ giới thiệu các cái kỹ thuật phổ biến của mặt anti cho các anh chị em cùng theo dõi nhé. Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo của clip. Đó là tính chất của các cái dòng mặt vợt anti nhé. Thì đầu tiên thì mình sẽ thử với cái dòng mặt vợt anti huyền thoại nhé, anti cao su hay còn gọi là anti cổ điển. Đấy, thì cây vợt mình sử dụng ở trong clip này với mặt anti đó là cây vợt Kokiniwa phiên bản nâng cấp, đó là phiên bản có carbon rất là xoáy, và anti phía bên trái là anti power nhá. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thử tác động xoáy của mặt anti khi chúng ta đối phó với các loại xoáy của đối thủ. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng thử với xoáy xuống đầu tiên nhá. Đấy, xoáy xuống này. Rồi, chúng ta có thể thấy là đối với mặt anti thì khi mà đối thủ giao xoáy xuống sang, chúng ta quẹt sang, nó sẽ là một cái quả bóng lỏng, nó hơi lỏng lỏng. Mọi người nhìn trên clip có thể thấy rúc, có thể là bóng rúc, nhưng mà thực ra là đấy là do vì bóng nó tụt lực. Đấy, chứ còn nếu mà quả này nếu mà vào gò là nó bềnh ngay, vì nó là bóng lỏng mà. Đấy, nó rất là bềnh. Đấy, thì cái đặc điểm lớn nhất của mặt anti đó là tính chất giảm xoáy, hay còn gọi là tính chất đưa cái quả bóng xoáy của đối thủ về một cái quả bóng lỏng hoặc quả bóng trơ. Đấy, nhất là những cái dòng anti đời cũ này thì nó sẽ có một chút xíu cái khả năng lộn xoáy thôi, chứ thực ra nó không có khả năng, nó không lộn xoáy được nhiều đâu. Thì đa phần là cái xoáy của đối thủ khi mà đưa sang anti thực hiện các kỹ thuật thì đều trả lại một quả bóng lỏng không xoáy, hoặc là một quả bóng giảm xoáy, tức là nó bớt xoáy đi. Đấy, nhưng đa phần là nó sẽ là bóng lỏng. Thì đối với xoáy lên thì cũng tương tự như vậy. Đấy, ví dụ như đối thủ đưa xoáy lên này, thủ đưa xoáy lên chúng ta đỡ sang, nó sẽ là một quả bóng lỏng bồng bồng bồng, mọi người thấy không? Thế còn nếu mà nhiều xoáy, nếu ví dụ như đối thủ đưa nhiều xoáy hơn chẳng hạn này, thì nó sẽ hơi giảm xoáy thôi, nó hơi giảm xoáy. Mọi người thấy là nó vẫn nó rúc, nhưng mà thực ra cái quả rúc đấy không phải là xoáy xuống đâu, mà nó là rúc là vì nó trở thành quả bóng lỏng và không có lực, nó tụt xuống. Đấy, thì cái tính chất điển hình của các cái dòng anti cao su này đó là tính chất giảm xoáy, đưa quả bóng về thành bóng xoáy lỏng, hay còn gọi là bóng không xoáy, để cho gây nhiễu cho đối thủ. Đấy, thì cái chiến thuật của mặt anti này là nó sẽ là chúng ta sẽ xử lý các cái kỹ thuật ở trong bàn để đưa về bóng không xoáy, để làm gì? Để cho đối thủ họ lỡ bước, họ đưa bóng cao là xoay ra bàn. Đấy, ví dụ như là chúng ta sẽ cùng đến với một tình huống cơ bản nhé. Ngày xưa thì là cái mặt anti sẽ rất là gây khó chịu khi mà đối phương không biết là cái quả gò lại là bóng xoáy gì. Thì ví dụ đối thủ giao xoáy xuống này, chúng ta cùng thử nhá. Đối thủ giao xoáy xuống này, chúng ta đưa anti sang này, gò bềnh một cái là chúng ta sẽ ôm bàn để bạt dứt điểm. Đấy là những cái đường bóng rất là cổ điển ngày xưa là dơ của các cụ hoặc là các chú lớn tuổi khi mà đánh anti là sử dụng rất nhiều, vì cái lối ngày xưa là hay gò đẩy hai bên nhiều, là chờ đối thủ lỗi để chúng ta bạt, hoặc là anti có thể gạt những cái quả bóng hoặc quẹt ở trong bàn. Đấy, chúng ta sẽ cùng thử với cả một số những cái tình huống xoáy xuống này, là có thể gạt được rất là nhanh, gạt nhanh vào góc trống này, hoặc là quẹt tước bóng. Đấy, hoặc là chúng ta quẹt tước bóng. Đây là những cái tình huống xử lý đặc trưng của anti. Ngoài ra thì anti có cái khả năng phòng thủ thụ động rất là tốt. Đấy thì chúng ta cùng ví dụ với một cái tình huống mà đối thủ giật đều sang anti nhé. Thì cái anti đời cũ này nó sẽ phòng thủ rất là dễ. Nó sẽ phòng thủ rất là dễ dàng. Đấy, gần như là mọi người chỉ cần căn bóng thôi. Ví dụ như mặt vợt gai là chúng ta nếu mà phòng thủ thụ động này là nó sẽ khó hơn. Bởi vì mặt vợt gai thường là mọi người hay đánh với cái lót mỏng. Nhất là mặt vợt gai thủ thường là đánh lót 0,5 hoặc 1 ly thôi, thì nó sẽ hơi xịt. Do vậy khi mà phòng thủ thụ động này là gần như mọi người sẽ phải thêm lực một chút. Đấy, thế còn đối với anti này thường đa phần nó là lót dày. Như cái mặt anti power này mình đang dán ở đây, nó là lót 2 ly cơ, thì nó rất là nảy. Do vậy là chúng ta hoàn toàn phòng thủ thụ động, là chúng ta chỉ cần dơ vợt ra thôi là chúng ta có thể phòng thủ được sang bàn. Đấy, thì đấy là một trong những cái điểm mạnh của mặt anti. Và thứ hai là cái cảm giác đánh của nó cũng là rất là dễ đánh. Đấy, bóng sang hoàn toàn là bóng không xoáy. Đấy, thì bóng không xoáy này
cũng sẽ gây khó khăn cho đối thủ rất là nhiều nhá. Không phải ai kỹ thuật tốt là cũng có thể giật đều được bóng không xoáy đâu. Đấy. Thế ngoài ra cái mặt anti này vì tính chất nó nảy, nó dễ đánh, nó sẽ có một cái khả năng nữa, đó là tạo những cái quả bóng vẩy, ve vẩy lên hoặc là tấn công. Đấy, thì ví dụ nó sẽ có một cái tình huống khi mà chúng ta cứ phòng thủ như này, sau đó chúng ta tìm cơ hội chúng ta tấn công đối thủ này. Đấy, chúng ta phòng thủ và chúng ta tìm cơ hội tấn công. Đấy thì nó phản công cũng rất là tốt. Đấy là những cái đặc điểm khá là hay của cái mặt anti Bauer này. Đấy, ngoài ra thì anti còn một cái kỹ thuật nữa, đó là cái kỹ thuật vẩy bóng xoáy xuống. Đấy thì chúng ta hãy cùng thử. Thì đối với mặt anti là chúng ta vẩy cái quả bóng xoáy xuống nó sẽ rất là dễ, nhờ cái độ trơn và nó sẽ có một chút phản xoáy nhẹ. Đấy, quả này vẩy lên nó sẽ hơi có xoáy lên. Mọi người có thể cùng xem, nó sẽ hơi lên một chút. Đấy, nó sẽ hơi lên và chạy. Đấy, nó sẽ hơi lên và chạy một chút. Và chiến thuật chung của những cái người đánh cái dòng anti cổ điển này đa phần ngày xưa đó là gì? Gò, cắt, phòng thủ, tìm cơ hội tấn công và gây nhiễu bằng cái bóng không xoáy. Đấy thì đấy là cái đặc tính của cái mặt anti cao su đời cũ. Thế thì tuy nhiên là nó cũng có những cái điểm yếu mà về sau thì các cái nhà sản xuất họ cải tiến sang những cái dòng anti khác. Đó là cái sự biến hóa của cái dòng mặt anti này thì nó không được nhiều lắm. Đa phần nó tạo bóng không xoáy. Và thứ hai là cái độ lộn xoáy của nó cũng ít. Đồng thời đó là cái mặt anti này thì cái đường bóng sang nó hơi hiền một chút. Đa phần mọi người thấy là cái đường bóng nó tương đối là thẳng. Đấy, thì kể cả đối với những cái kỹ thuật xử lý xoáy xuống này, chúng ta có thể thử với một số những cái quả xoáy xuống. Đấy, thì bóng nó hiền, đa phần là nó hiền, nó không có cái độ chạy. Đấy, hoặc là khi mà chúng ta phòng thủ xoáy lên cũng vậy, nó đưa sang cái đường bóng nó cũng tương đối là dịu và đơn giản. Đấy, thì nó phù hợp với cái lối chơi cổ điển nhiều hơn. Chứ với lối chơi hiện đại tốc độ cao, sự biến hóa lớn là cái dòng anti Bauer này rất là khó để phát huy. Đấy, thì do vậy là chúng ta sẽ cùng đến với phần tiếp theo nhé. Mình sẽ giới thiệu cái dòng anti đời mới. Đó là dòng anti nhựa, anti ABS mà mình đã sử dụng để thi đấu ở các giải quốc gia. Và chúng ta hãy cùng đi đến với phần tiếp theo thôi nhé. Vâng, và chúng ta cùng đến với phần tiếp theo của clip giới thiệu về dòng mặt anti đời mới, anti nhựa nhá. Thì cái mặt anti mình sử dụng trong cái clip này đó là anti ABS. Đây là phiên bản ABS 2 Soft. Trước đấy thì mình đánh qua ABS 3, ABS 2 Pro. Đấy thì mỗi một cái bản nó sẽ có những cái sự tinh chỉnh khác nhau về mặt độ cứng thôi. Chứ còn đâu về cơ bản là nó đều có tính chất tương tự nhau vì là anti mà. Nên là đều là bề mặt trơn cả, nó chỉ khác nhau về cái độ cứng của cái lớp lót. Thì tùy theo cái cảm giác tay của mỗi người thì chúng ta sẽ lựa chọn những cái phiên bản nó phù hợp. Đấy, và cây cốt vợt mình sử dụng đó là cây Koji Matsushita phiên bản Special nhé. Đây là dòng cốt vợt bản to này mọi người. Đấy, thì chúng ta có thể thấy nó là cái bản cốt vợt to hơn hẳn cái dòng bình thường. Cái kích thước của nó là tầm 155 x 165 cơ, rất là to. Đấy, và đây là dòng ôn. Thế có thể sử dụng cho cả lối chơi lùi xa bàn cắt hoặc là chúng ta đánh gần bàn tầm trung cũng được. Đấy thì cái dòng cốt vợt này hiện tại mình đang sử dụng để thi đấu và nó cho cái cảm giác rất là hiệu quả khi mà chúng ta kết hợp cùng với gai anti. Thì các anh em nào mà quan tâm thì có thể inbox cho mình nhé. Đấy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đi với đặc tính của mặt vợt anti đời mới, đó là anti nhựa. Đấy thì đặc tính của anti thì nó cũng y như các dòng anti đời cũ thôi, vì nó là mặt anti trơn mà. Do vậy các cái kỹ thuật quẹt rồi hất thì nó cũng tương tự như vậy. Nhưng nó có một cái đặc điểm cải tiến, đó là khả năng hãm lực rất là tốt vì cái lớp lót đời mới này, lớp lót công nghệ giảm lực. Thì chúng ta hãy cùng để xem thử một cái tình huống nhá. Đấy thì khi mà đối thủ mà giật xoáy nhiều sang ấy thì nó sẽ có thể chop block và tạo thành những cái quả đỡ ngắn hai nẩy. Đấy thì bây giờ thì chúng ta cùng xem. Vâng, và anh em có thể thấy là đấy là tính chất điển hình của cái dòng mặt vợt anti đời mới. Đó là việc là chúng ta có thể hãm được cái quả giật của đối thủ thành một cái quả bóng hai nẩy trên bàn. Thì nó tương tự với tính chất của mặt vợt gai trơn nhá. Tức là gai không có ma sát ấy. Thì hiện tại thì gai không có ma sát, gai chế keo rồi trơn ấy thì đã bị cấm thi đấu rồi. Còn đâu với mặt anti thì điều đó lại là hoàn toàn hợp lệ. Đấy, do vậy là các cái nhà sản xuất anti đã cải tiến và cho ra mắt cái dòng anti đời mới, anti nhựa này. Với cái bề mặt anti nó bằng nhựa. Và thứ hai là cái lớp lót là lớp lót siêu giảm lực. Thì như ở đầu clip là mình đã thử tâng cái quả bóng này, mọi người có thể thấy là gần như là bóng nó không nảy mấy.
Do vậy là cái khả năng hãm lực của cái dòng anti này rất là tốt. Và đấy là một cái đặc điểm rất là lợi thế của dòng anti này. Đó là gì? Chúng ta có thể liên tục khống chế ngắn ở trên bàn và bắt buộc đối thủ là sẽ phải tiến lùi liên tục. Và chỉ cần đối thủ chậm nhịp thôi, hoặc là đối thủ lỡ đà đưa cái quả bóng nhẹ sang, là chúng ta có thể xoay sở ra để phản công rất là tốt. Đấy. Thì ngoài ra với cái tính chất khống chế ngắn đấy thì cái mặt anti nhựa này nó còn có một cái tính chất nữa, đó là tính chất phản xoáy. Đấy, nó có một chút phản xoáy nhiều hơn đời cũ và nó gần tựa như mặt gai. Thì chúng ta cũng có cùng thử với cái tính chất phản xoáy của mặt anti này nhá. Đấy, thì bây giờ bạn Tú sẽ đưa xoáy xuống này và chúng ta thử này. Đấy, thì chúng ta thấy rõ rệt là cái mặt vợt anti này nó phản xoáy nhiều hơn cái đời cũ rất là nhiều. Với dòng anti đời cũ, khi mà chúng ta gò một cái quả xoáy xuống như vậy ấy, thì đa phần nó sẽ trả sang bóng lỏng. Nhưng với anti đời mới, khi chúng ta vào được lực hoặc là xoáy của đối phương nhiều là nó có thể trả lộn xoáy. Hoặc hơn nữa là nó sẽ có một cái tính chất, đó là khi mà chúng ta vào nhanh là nó sẽ tạo được cái quả bóng hơi chạy. Đấy, nó sẽ hơi lắc một chút. Đấy, chúng ta cùng thử xem. Đấy, nó sẽ hơi lắc ngang một chút. Nó có cái độ chạy khi mà chúng ta vào cái quả bóng xoáy xuống. Thì ngoài ra thì cái dòng anti này khi mà quẹt hất là bóng nó cũng sẽ rất là khó chịu. Đấy, thì bây giờ mọi người hãy cùng xem nhé. Chúng ta sẽ thử với cả một số các cái tình huống xoáy xuống liên tục này. Đấy, chúng ta quẹt này. Và chúng ta có thể thấy là cái quả bóng nó rất là chạy. Hoặc là hất này. Đấy, hất này. Đấy, bạn Tú thể đỡ thử cái quả hất này. Đấy, nó sẽ tạo bóng xoáy lên này. Còn nếu mà chúng ta vỗ được lực nhiều là nó sẽ chuội. Nó sẽ chuội cắm. Thì nó na ná, nó có một chút cái tính chất phản xoáy của gai để tạo nên được cái sự biến hóa cho cái mặt vợt anti đời mới này. Đấy, thì có nghĩa là gì? Nó sẽ có tính chất của cái mặt anti đời cũ khi mà xử lý bóng, đó là tạo bóng lỏng, bóng không xoáy. Và nó có tính chất của mặt vợt gai phản xoáy, đó là tạo thành những cái quả bóng lộn xoáy. Nhưng mà đương nhiên là cái độ lộn xoáy của anti thì không thể nào bằng được gai thủ rồi. Đấy, nhưng tuy nhiên là nó biến hóa được nhiều các cái kỹ thuật thì nó sẽ tùy biến tốt hơn. Đồng thời là gì? Khi chúng ta cầm mặt vợt anti này thì chúng ta sẽ không sợ những quả giật lực mạnh. Đấy, nhiều khi mọi người đánh mặt vợt gai không lót nhá, khi mà đối thủ mà giật lực mạnh vào mặt gai ấy, là các cái chân gai nó bị nén, là chúng ta hay bị rúc lưới đấy. Chúng ta hay bị rúc lưới hoặc là chúng ta không thể kịp khống chế. Thì riêng với cái dòng anti này nó nhờ có cái lớp lót giảm lực, và cái lót mình đánh ở đây là lót cũng là tương đối dày, lót 2 ly. Do vậy là khi chúng ta bị đối thủ giật mạnh là chúng ta sẽ không sợ, mà chúng ta có thể giơ vợt ra để phòng thủ rất là tốt. Đấy, thì chúng ta cùng thử một tình huống nhá. Đấy, thì chúng ta có thể thấy là gì? Khi mà đối thủ phát lực mạnh vào mặt anti ấy, thì chúng ta hoàn toàn cũng có thể khống chế lại được. Chúng ta có thể giơ vợt ra để đỡ được và không sợ là bị đối thủ đánh mạnh. Thì do vậy là khi mà thi đấu với những cái cầu thủ có cái trình độ cao, hoặc những cái vận động viên có đẳng cấp chuyên nghiệp, mà khi mà giật mạnh mà chúng ta đón được là vẫn có thể đỡ được. Đấy là điều mà mình đã sử dụng cái mặt vợt anti này để thi đấu ở những cái giải đấu quốc gia và đối mặt với những cái vận động viên hàng đầu. Mặc dù là cái thế trận thì đương nhiên là mình sẽ vẫn kém hơn rồi, nhưng vẫn có những cái quả bóng mà chúng ta có thể gây khó được cho những cái vận động viên ở đẳng cấp rất là cao. Đấy, ngoài ra thì cái mặt anti này chúng ta sẽ thực hiện được cái kỹ thuật chop block rất là dễ. Đấy, thì bây giờ mọi người hãy cùng xem nhé. Xem một tình huống mình thực hiện kỹ thuật chop block trong bàn. Đấy, chúng ta thấy là anti này hoàn toàn là chúng ta có thể thực hiện kỹ thuật chop block trong bàn như mặt gai này. Và bóng sang là bóng nặng nhá. Bóng sang là bóng xoáy xuống này. Đấy, bóng sang là hoàn toàn là bóng xoáy xuống nhá, chứ không phải như cái anti đời cũ là đa phần là bóng lỏng. Thì với anti đời mới này, anti nhựa này thì khi mà chúng ta chop block được quả bóng là nó sẽ tạo ra cái bóng xoáy xuống nặng. Đấy, thì đấy là một cái đặc tính rất là hay của dòng anti này. Thì đấy là tất cả những cái ưu điểm của dòng anti đời mới này. Đó là khả năng biến hóa này, khả năng phản xoáy này, khả năng giữ bóng ngắn trong bàn. Vậy thì điểm yếu của nó là gì? Thì điểm yếu lớn nhất của cái dòng anti này nó cũng đến từ cái độ xịt của mặt vợt. Đó là khả năng tấn công rất là kém. Đấy, thì ví dụ như là nhiều khi là chúng ta muốn đột biến tình huống chẳng hạn, ví dụ như là xoáy xuống mà chúng ta muốn vẩy lên này, thì nó sẽ khó hơn đời cũ rất là nhiều.
Nó sẽ khó hơn cái dòng anti power rất là nhiều. Chúng ta thấy là vẩy lên nhưng mà nó rất là nhẹ. Cũng thực ra là mình cũng có thể đánh được. Mình cũng có thể đánh được nhưng mà gần như là nó rất là nhẹ. Cái quả vẩy lên rất là nhẹ. Hoặc là nhiều khi đối thủ giật mạnh sang, giật nhẹ sang mà chúng ta muốn tấn công lại cũng khá là khó khăn đây. Ví dụ đối thủ giật một cái tình huống đều chẳng hạn, chúng ta cứ phòng thủ này, đối thủ giật đều, ví dụ mình muốn đánh này, thì cái quả bóng nó sang ấy, nó không lao quá nhanh mà nó tương đối là chậm. Đấy, mọi người có thể nhìn thấy là cái đường bóng đi rất là chậm, không như cái anti đời cũ là bóng nó sẽ lao rất là nhanh. Đấy, thì đấy là cái điểm yếu lớn nhất của cái dòng mặt vợt anti đời mới này. Thì với mình ấy, thì những cái tình huống mà mình muốn phản công thì mình sẽ phải xoay mút ra để mình phản công ngay. Chứ nếu mà dùng anti này để mà phản công thì nó sẽ rất là khó. Và thi thoảng thì mình chỉ đột biến một vài tình huống thôi. Chứ nếu mà chúng ta tấn công bằng cái mặt anti này thì nó sẽ không khả quan. Đấy, do vậy thì là đối với cái dòng anti đời mới này nó sẽ thiên về cái lối chơi anh em là khống chế đối thủ ở trong bàn và chúng ta xoay sở ra tìm cách tấn công. Và mọi người nên nhớ là anti đời mới thì rất là khó tấn công nhá. Đó, đấy là toàn bộ những gì mà mình muốn chia sẻ cho anh em về tính năng của mặt anti với hai dòng anti đời cũ và anti đời mới. Hy vọng là clip này sẽ giúp cho anh em phần nào hiểu được hơn về dòng mặt vợt anti. Và những anh chị em nào mà muốn chuyển sang mặt anti hoặc là muốn tìm hiểu về các kỹ thuật anti thì có thể inbox cho fanpage của mình hoặc nhắn tin cho các admin Lâm Làng Xét, Tú Làng Xét, thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người về kỹ thuật sử dụng mặt vợt anti. Và trong thời gian tới thì kênh sẽ cập nhật thêm cả những cái clip về các cái kỹ thuật sử dụng các dòng mặt vợt phản xoáy như là gai công này, anti này, gai chung này, rồi gai thủ với các cái độ dày lớp lót khác nhau. Hy vọng là được anh chị em đón nhận. Và lời cuối cùng thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những clip lần sau nhé.